Xin chào các bạn. Một cái lợi thế khi các bạn giao dịch Forex đó là các bạn có thể sử dụng các cái tài khoản demo kiểm nghiệm các cái chiến lược giao dịch ở trên đó. Tuy nhiên, cái việc các bạn giao dịch trên tài khoản demo theo thời gian thực ấy thì nó rất là tốn thời gian, đặc biệt với những cái bạn giao dịch dài hạn. Có một cách khác để các bạn có thể rút ngắn cái quá trình thử nghiệm của mình, nhanh chóng xây dựng cho mình một cái chiến lược giao dịch phù hợp cho bản thân, đó là sử dụng các cái phần mềm backtest. Trong video này thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn các cái thao tác để các bạn có thể backtest ngay trên nền tảng IC Market CTrader. Đây là một cái công cụ rất là tuyệt vời. Các bạn có thể kiểm tra chiến lược giao dịch một cách rất là nhanh chóng và đặc biệt nó hoàn toàn miễn phí cho nên rất là tiện lợi. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Để tải cái nền tảng CTrader thì các bạn đăng nhập giúp tôi vào khu vực khách hàng của các bạn ở trên sàn nhé. Từ trên trang chủ của sàn, các bạn bấm chọn vào khách hàng đăng nhập. Trong cái phần đăng nhập này, các bạn nhập giúp tôi địa chỉ email và mật khẩu của tài khoản, sau đó bấm chọn vào đăng nhập. Vào đây rồi, các bạn bấm chọn giúp tôi vào cái mục tải xuống này. Các bạn kéo giúp tôi xuống phía dưới để tìm đến cái nền tảng IC Market CTrader. Đây ạ. Với CTrader thì các bạn có thể sử dụng trên máy tính, trên web hoặc là trên điện thoại. Tuy nhiên, để thuận lợi cho cái việc backtest ấy, thì thông thường chúng ta sẽ sử dụng cái phiên bản dành cho máy tính. Đấy, các bạn bấm chọn giúp tôi vào tải về CTrader cho máy tính để bàn. Sau đó các bạn tải cái bộ cài về, cài đặt ở trên máy tính và đăng nhập vào trong phần mềm giao dịch. Đăng nhập vào trong phần mềm giao dịch ấy thì các bạn sẽ sử dụng cái địa chỉ email của các bạn, cái mà các bạn đã dùng để đăng ký tài khoản ở trên sàn IC Market đấy ạ. Đầu tiên các bạn đăng nhập thì chưa có mật khẩu đâu. Các bạn sẽ bấm chọn vào cái phần quên mật khẩu hoặc là bấm vào tạo mật khẩu mới. Khi đó thì các bạn sẽ tạo một cái mật khẩu riêng cho cái nền tảng CTrader và dùng cái địa chỉ email cũng như là cái mật khẩu riêng đó thì các bạn sẽ đăng nhập được vào trong CTrader như thế này. Vào đây thì các bạn chỉ cần đăng nhập một lần thôi, và với việc đăng nhập một lần như thế thì các bạn có thể truy cập vào mọi cái tài khoản CTrader mà các bạn có. Thì ở đây tôi đang sử dụng một cái tài khoản demo này. Đấy, và đây thì có cả tài khoản live nữa. Để tìm đến cái mục backtest trên CTrader ấy thì các bạn tìm đến giúp tôi cái biểu tượng này. Đây là Market Replay. Đấy, các bạn bấm chọn giúp tôi vào đó. Nói chung cái thủ tục vào cái phần backtest nó rất là đơn giản thôi. Khi các bạn bấm chọn vào Market Replay thì nó sẽ hiện ra một cái đường như thế này và một cái trỏ chuột ở trên màn hình. Đấy, các bạn di kéo thả đến cái vị trí mà các bạn muốn backtest. Đấy, các bạn kéo thả đến cái mốc nào thì các bạn sẽ có được cái dữ liệu từ cái vị trí đó đến cái vị trí hiện tại. Đó, và để có thể có nhiều dữ liệu hơn ấy thì tốt nhất là các bạn hãy vào những cái khung thời gian lớn. Ví dụ các bạn vào khung D1, W1 hoặc là khung MN. Đấy, để bấm vào cái phần quá khứ này, các bạn sẽ có được nhiều cái dữ liệu hơn từ cái vị trí mà các bạn lựa chọn đến cái vị trí giá hiện tại. Đây thì tôi sẽ chuyển đến cái khung thời gian lớn này. Đó. Sau đó thì tôi bấm chọn vào một cái điểm ở trên màn hình như thế này. Khi này nó sẽ hiện lên một cái bảng đây ạ. Và chúng ta sẽ thiết lập một vài cài đặt cho cái phần backtest. Chúng ta sẽ chọn cái phần vốn dùng để backtest. Đấy, ví dụ ở đây các bạn có thể để là 2.000 đô hoặc là một con số bất kỳ. Các bạn yên tâm là kể cả các bạn đang ở trên tài khoản live hay là tài khoản demo thì cái phần để dùng backtest này nó không ảnh hưởng gì đến cái số vốn trong tài khoản của các bạn cả. Đây chỉ là một cái con số để sàn đưa ra phục vụ cho cái việc backtest. Nó độc lập so với cái phần tiền vốn trong tài khoản nhé. Và bấm chọn vào đó rồi thì ở đây nó có hiện lên cái phần ngày bắt đầu cũng như là cái thời gian bắt đầu. Thì các bạn có thể bấm chọn vào đây để điều chỉnh cái ngày bắt đầu. Có thể là tìm đến một cái dữ kiện nó xa hơn một chút. Nhưng mà ở đây thì tôi vẫn để là cái ngày bắt đầu như thế này, một cái vị trí mà tôi đã chọn lúc nãy. Dữ liệu ở đây thì các bạn có thể để là thanh M1 từ máy chủ, tức là nó sẽ hiển thị các cây nến và một tích ở đây nó là 1 phút. Thay vì là một tích cụ thể như thế này. Các bạn cũng có thể chọn vào đây để có những cái dữ liệu nó đầy đủ hơn. Tuy nhiên cái việc mà chúng ta chọn cái dữ liệu tích như thế này thì nó không cần thiết đâu. Các bạn chỉ cần để thanh M1 từ máy chủ là được. Bởi vì thông thường khi mà chúng ta backtest như thế này thì chúng ta cũng thường là sẽ giao dịch ở những khung thời gian lớn thôi. Hầu hết đều là từ H1 trở lên. Có những cái bạn thì các bạn giao dịch tận là khung D1 cơ. Thế thì khi mà chúng ta để ở thanh M1 từ máy chủ lên như thế này thì nó cũng sẽ làm cho cái tốc độ dịch chuyển của cái nền tảng nó nhanh hơn, chúng ta backtest nhanh hơn. Ở đây là cái tốc độ backtest. Các bạn thấy ở đây nó nhân lên với một con số rất là lớn. Các bạn có thể bấm vào đây để kéo về bên trái này
Đấy, khi các bạn kéo như thế thì nó sẽ giảm cái tốc độ backtest lại. Sau khi các bạn chọn những cái thông số để backtest xong, các bạn bấm chọn vào bắt đầu. Đấy, các bạn đợi một chút để cho SageMaker nó tải cái dữ liệu cho chúng ta. Đó, và các bạn thấy nó đã hiện ra một cái cửa sổ độc lập như thế này. Đấy, các bạn có thể phóng to cái cửa sổ này lên này. Cái cửa sổ độc lập dùng để backtest thì hiển thị ở cái phần phía trên nó sẽ có những cái nút như thế này. Đây là cái nút để các bạn có thể tạm dừng cái quá trình backtest. Đó. Các bạn muốn dừng hẳn quá trình backtest thì các bạn bấm vào cái nút có biểu tượng hình ô vuông này. Các bạn có thể bổ sung vào biểu đồ ở đây từng cây nến một bằng cách là bấm vào cái nút này. Đây ạ. Đấy, mỗi lần tôi bấm vào đây thì nó sẽ bổ sung một cây nến ở đây. Không quan tâm là tôi đang ở khung thời gian nào, cứ tôi bấm vào đây thì nó sẽ thêm một cây nến thôi ạ. Và cái phần này là thêm dấu thời gian. Đấy. Thế thì ở cái trục này này, các bạn có thể bấm chọn vào đây để kéo đến cái vị trí mong muốn. Đấy, ví dụ các bạn kéo đến đây thì cái quá trình backtest nó sẽ hiển thị tiếp theo các cái dữ liệu từ cái vị trí này đến cái vị trí phía cuối. Và vị trí phía cuối này thì nó sẽ tương ứng với cái mức giá ở thời điểm hiện tại của thị trường đấy ạ. Tốc độ backtest thì các bạn có thể điều chỉnh lại bằng cách là kéo thả cái vị trí này. Đấy, thì các bạn tăng được tốc độ test hoặc là giảm tốc độ test bằng cách là các bạn kéo cái ô này. Đấy, càng kéo về bên phải thì sẽ tăng cái tốc độ test nhanh hơn. Và quá trình test như thế này thì chúng ta sẽ có một cái biểu đồ giống như là cái biểu đồ của cái sản phẩm thông thường mà chúng ta đang giao dịch thôi. Các bạn có thể đưa thêm vào đây các indicator. Đấy, ví dụ các bạn chuột phải lên màn hình này. Đấy, các bạn chọn vào các cái chỉ báo này. Đấy, và đây thì các bạn chọn đến các indicator mà các bạn muốn sử dụng. Sau đó các bạn bấm thêm vào biểu đồ thì nó sẽ thêm ra ngoài đây cho chúng ta thôi ạ. Thế thì với việc chúng ta có một cái dữ liệu thị trường nó đưa về quá khứ như thế này thì nó sẽ giúp cho chúng ta backtest một cách khách quan hơn. Nó khách quan hơn ở cái điểm như thế nào ạ? Đấy, ví dụ các bạn không xem trực tiếp giá ở đây nhé, các bạn kéo về biểu đồ quá khứ để các bạn xem này. Đấy, thì vô tình khi các bạn đánh giá thị trường ở cái vị trí này thì ở cái giai đoạn tiếp theo các bạn đã nhìn thấy được biểu đồ rồi, cho nên nó sẽ mất đi cái tính khách quan. Và khi các bạn phân tích như thế thì các bạn sẽ cố gắng tìm kiếm những cái lý do để giải thích tại sao thị trường nó đi lên. Đấy. Tuy nhiên nếu như nhìn vào đúng ở cái vị trí như thế này thì các bạn sẽ không biết được là cái giai đoạn sau nó như thế nào. Cho nên là ở đây các bạn sẽ có những cái sự đánh giá nó khách quan. Và chính vì cái sự khách quan như thế này cho nên chúng ta hoàn toàn có được cái cảm giác giống như là chúng ta đang giao dịch trên cái trạng thái thực của sản phẩm. Biểu đồ backtest ở đây thì các bạn thấy là chúng ta sẽ có nhiều những cái khung thời gian khác nhau và rất là tuyệt vời. Trên nền tảng CTrader này các bạn có thể chuyển đổi qua lại các cái khung thời gian rất là dễ dàng. Đấy. Đối với một số những cái nền tảng khác, ví dụ các bạn có thể backtest trên MetaTrader 5 thì cái việc chuyển đổi qua lại giữa những cái khung thời gian như thế này nó sẽ khó khăn hơn này. Và nhìn vào đây thì các bạn thấy là chúng ta sẽ có thể có rất là nhiều những cái khung thời gian khác nhau. Đấy, chẳng hạn ở đây nó đang là cái khung W1 nhé. Tôi sẽ chuyển sang khung 1 giờ này. Đây ạ. Đấy. Thì các bạn thấy rất là nhanh, tôi đã chuyển sang cái khung 1 giờ rồi. Đấy, tôi sẽ cho cái phần backtest này nó chạy tiếp nhé. Đây, tôi bấm vào đây này. Đấy, tôi bấm vào cái tam giác vào xong. Tốc độ ở đây nó hơi chậm, thế thì tôi sẽ có thể tăng tốc độ này lên một chút này. Đấy, hoặc là tôi giảm tốc độ đi này. Đấy. Đấy, và lưu ý đây là khung H1, tức là cứ sau 1 giờ thì hình thành xong một cái nến. Tuy nhiên với việc chúng ta sử dụng backtest như thế này thì cái việc hình thành xong một cái nến như thế này nó rất là nhanh. Thậm chí là một vài giây nó đã hình thành xong một cái nến rồi. Bây giờ tôi đẩy cái tốc độ lên thì các bạn sẽ thấy là cái việc hình thành cái nến nó rất là nhanh chóng được diễn ra này. Đó. Đấy, các bạn thấy chưa? Đây là các cây nến 1 giờ nhé. Đó. Thế thì khi mà các bạn điều chỉnh cái tốc độ này một cách rất là linh hoạt ấy, thì các bạn sẽ có thể biết được cái lệnh của các bạn đang giao dịch nó có kết quả tốt hay là không. Đấy. Chẳng hạn khi mà các bạn phân tích thị trường, biết được đây nó đang là một cái giai đoạn giảm của thị trường, một cái trendline giảm. Ở cái vị trí này giá nó quay trở lại trendline, các bạn tìm thấy một cái cơ hội để giao dịch và các bạn thực hiện một cái lệnh bán. Thế thì khi các bạn thực hiện một cái lệnh bán như thế này, nếu như theo thời gian thực ấy, các bạn sử dụng các cái tài khoản demo ấy, thì các bạn sẽ cần phải chờ đợi rất là lâu các bạn mới biết kết quả của cái lệnh giao dịch nó như thế nào. Nhưng ở đây với việc sử dụng backtest thì vừa bấm chạy ở đây, các bạn tăng cái tốc độ này lên một chút thì các bạn sẽ có được luôn cái kết quả ở cái giai đoạn sau nó như thế nào.
Việc thực hiện các cái lệnh giao dịch thì nó cũng giống như là các bạn thực hiện trực tiếp trên nền tảng CTrader thôi. Đấy, các bạn cũng có thể bấm vào đây để điều chỉnh khối lượng này, thực hiện các cái lệnh sell, các cái lệnh buy này, hoặc là các bạn có thể đặt các cái lệnh giới hạn này, lệnh dừng giới hạn này. Đó. Các cái thông số về vốn hoặc là các cái lệnh giao dịch thì nó nằm ở phía dưới này. Đấy. Thì cái con số 2.000 đô đây này là cái thông số mà chúng ta đã cài đặt khi chúng ta bắt đầu cái quá trình backtest. Đấy, lịch sử của các cái lệnh giao dịch thì nó sẽ nằm trong cái phần này. Các cái thống kê về kết quả giao dịch thì nó sẽ nằm trong cái phần này. Đấy. Thế thì khi mà chúng ta thực tập một cái chiến lược giao dịch nào đó, chúng ta backtest như thế này thì nó sẽ giúp cho chúng ta có thể đánh giá được chiến lược một cách tốt hơn, có được một cái sự thống kê về kết quả giao dịch một cách rất là nhanh chóng. Cũng là một cái điểm rất là hay nữa trên nền tảng CTrader này, đó là cái việc backtest của các bạn ấy, các bạn hoàn toàn có thể thao tác trên nhiều sản phẩm cùng một lúc. Đấy, ví dụ nhé, ở đây tôi sẽ thực hiện một cái lệnh giao dịch đối với cái sản phẩm mà tôi đang để ở đây, đó là cái sản phẩm vàng này. Đấy, tôi điều chỉnh khối lượng này, tôi thực hiện một cái lệnh bán nhé. Rồi bây giờ tôi sẽ đổi sang một cái sản phẩm khác này. Đấy, cái việc đổi sang một cái sản phẩm khác ấy, thì các bạn chỉ cần bấm vào tên của sản phẩm thôi, sau đó các bạn chọn đến sản phẩm khác. Đấy, rất là đơn giản nhé. Ví dụ tôi chọn sang cái sản phẩm euro đô la này. Đấy thì đây nhá, trong cái phần vị thế thì các bạn thấy là tôi đang có một cái lệnh giao dịch với cái sản phẩm vàng này. Đấy, với cùng một cách giao dịch như thế thì tôi cũng có thể giao dịch trên cái sản phẩm này. Đây ạ, ví dụ tôi sẽ sửa khối lượng, ví dụ 0.2 đi, sau đó tôi bấm vào cái nút buy này. Đấy. Thế thì các bạn thấy được là tôi có thể giao dịch nhiều cái sản phẩm. Đó, và với cùng một cái phong cách giao dịch như thế, tôi có thể test nhiều sản phẩm cùng một lúc rất là linh hoạt. Và khi chúng ta thực hiện một cái lệnh giao dịch như thế này rồi, chúng ta hoàn toàn có thể đẩy cái tốc độ giao dịch lên này. Đó, và các bạn sẽ nhanh chóng biết được là cái lệnh của các bạn nó bị thua hay là nó win. Cài đặt stop loss hay là take profit cho cái sản phẩm thì các bạn cũng cài đặt tương tự như là cái quá trình các bạn giao dịch trực tiếp trên nền tảng CTrader. Quá trình phân tích để đưa ra các cái lệnh giao dịch ấy thì các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng các cái tool này. Đấy, các bạn có thể vẽ các cái đường gióng rồi các cái đường trendline, sử dụng Fibonacci, rồi là có thể đưa thêm các indicator vân vân. Vâng, và như vậy trên đây thì tôi đã hướng dẫn xong cho các bạn những cái thao tác để các bạn có thể backtest trên nền tảng CTrader. Một cái công cụ backtest free rất là tuyệt vời. Với việc tận dụng những cái công cụ như thế này thì các bạn có thể rút ngắn được cái thời gian rèn luyện ở trên thị trường và nhanh chóng xây dựng cho mình những cái chiến lược giao dịch phù hợp. Tôi xin kết thúc video ở đây. Quá trình sử dụng CTrader, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Xin chào các bạn. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.